Bộ phim bắt đầu với cảnh một bữa ăn thịnh soạn được chuẩn bị một cách chuyên nghiệp, trong khi phần thuyết minh nói rằng có 3 loại người đến: kẻ trên, kẻ dưới và kẻ sa ngã. Một thanh niên tên là Gojin tỉnh dậy trong phòng giam bằng bê tông, nơi anh ta được chào đón bởi một người đàn ông lớn tuổi hơn tên là Chimagashi. Chimagashi nói với anh ta rằng họ đang ở cấp 418 và họ đang ở trong cái hố. Chimagashi tự hỏi thức ăn của họ sẽ là gì đến khi Gojin yêu cầu anh ta nói rõ hơn. Chimagashi nói rằng đó sẽ là bất cứ thứ gì mà những người ở trên để lại. Gojin nhìn qua một lỗ hình chữ nhật ở đáy phòng giam, để lộ ra vô số ông giống hệt nhau bên dưới ông của họ. Anh ấy cũng thấy như vậy khi nhìn lên trên. Khi Gojin hỏi cái hố hoạt động như thế nào, Chimagashi chỉ nói với anh ta rằng chúng ăn và rằng việc làm như vậy dễ hay khó tùy thuộc vào nơi bạn được chỉ định. Nhưng cấp độ 418 không tệ đến thế. Gojin hỏi anh ta có bao nhiêu cấp độ thấp hơn họ, và Chimagashi nói rằng không có nhiều, nhưng sẽ sớm có ít hơn. Gojin gọi những người bên dưới họ, nhưng Chimagashi yêu cầu anh ta không nên làm vậy và nói rằng những người bên trên cũng sẽ không trả lời. Gojin nói rằng anh ấy đã ở trong hố trong nhiều tháng và họ sẽ chỉ ở cấp 418 trong đúng 1 tháng. Sau đó, một bệ chứa thức ăn thừa sẽ tự hạ thấp qua lỗ trên trần nhà, dừng lại khi chạm tới chúng. Chimagashi bắt đầu ăn ngấu nghiến. Gojin từ chối ăn, chán ghét khi nghĩ đến việc phải ăn đồ ăn mà 94 người khác đã ăn, nhưng tìm thấy một quả táo hoàn toàn nguyên vẹn và nhét nó vào túi, định để dành ăn sau. Sau khi nền tảng hạ xuống, Gojin chỉ ra rằng căn phòng ngày càng nóng hơn. Chimagashi nói rằng nhiệt độ trong phòng sẽ tiếp tục tăng cho đến khi họ sôi sùng sục, trừ khi Gojin trả lại quả táo mà anh ta đã lấy trộm, và hình phạt cho việc cố gắng giữ bất kỳ thực phẩm nào là bị đốt cháy hoặc đóng băng cho đến chết. Gojin ném lại quả táo và nhiệt độ trở lại bình thường. Gojin đề nghị nói cho Chimagashi biết lý do tại sao anh ta lại ở trong hố để đổi lấy câu chuyện của chính Chimagashi. Anh ta giải thích rằng anh ta dự định bỏ hút thuốc và anh ta đã mang theo một bản sao của Miguel de Cervantes y Don Quixote để đọc. Đến vì tất cả các tù nhân được phép chọn một vật dụng cá nhân để mang theo vào hố, đến khiến Chimagashi đặt câu hỏi liệu Gojin có thừa nhận mình không xuống hố một cách tự nguyện. Gojin tiết lộ rằng anh ấy đã đồng ý ở lại trong hố trong 6 tháng để đổi lấy bằng tốt nghiệp được công nhận. Chimagashi tiết lộ rằng anh ta đang dành 1 năm trong hố, cảm thấy bị xúc phạm khi không nhận được bằng cấp. Ngày hôm sau, Chimagashi kể câu chuyện của chính mình. Anh ấy đã mua một chiếc Samuzamac, một dụng cụ mài dao hiệu quả cao mà anh ấy đã thấy trong một quảng cáo trên truyền hình, trước khi xem một quảng cáo cho Samuza Pulashi, một loại dao tự mài sắc. Trong cơn thất vọng vì đã lãng phí tiền của mình vào Samuzamac, anh ta đã ném chiếc tivi của mình ra ngoài cửa sổ, đẩy chết một người đàn ông đi ngang qua. Chimagashi dường như không tỏ ra hối hận về điều này vì người đàn ông đó là một người nhập cư bất hợp pháp và do đó lẽ ra ngay từ đầu không nên ở đó. Chimagashi sau đó tâm sự rằng anh ấy không biết chính xác có bao nhiêu cấp độ nhưng chắc chắn có ít nhất 132 cấp độ. Anh ấy đã từng ở cấp độ 132 trước đó và tuyên bố rằng không có thức ăn nào đạt đến cấp độ thấp như vậy. Gojin không tin rằng Chimagashi có thể sống sót trong 1 tháng mà không có thức ăn, nhưng Chimagashi khẳng định rằng anh ta vẫn có thể ăn mặc dù trên bục không có thức ăn. Gojin muốn cố gắng thuyết phục những người trên chia khẩu phần thức ăn, nhưng Chimagashi nói rằng điều đó là vô ích. Gojin sau đó cố gắng chuyển tin nhắn cho những người bên dưới, nhưng Chimagashi kéo khóa quần của anh ta và đi tiểu vào chúng khi Gojin kinh tởm nhìn. Gojin cho Chimagashi xem bản sao Don Quixote của anh ấy trước khi hỏi Chimagashi chọn món đồ cá nhân nào đến. Chimagashi tiết lộ rằng anh ấy đã mang theo một chiếc Samosa Pulashi. Ngày hôm sau, một Gojin tỉnh dậy, anh ta bị trói và bịt miệng trên giường. Chimagashi xuất hiện và tiết lộ rằng cả hai đã được chỉ định lại cấp 171. Trong khi Chimagashi giải thích rằng cơn đói sẽ khiến một người phát điên và thịt của Gojin đáng thèm muốn hơn vì anh ta trẻ hơn Chimagashi. Có thể nghe thấy tiếng la hét từ phía trên họ đến tiếng la hét của những người bạn tù của họ khi phát hiện ra họ đã bị phân bổ lại tầng nào. Anh ta gỡ bỏ miếng bịt miệng của Gojin, người bắt đầu cầu xin sự sống của anh ta, nhưng Chimagashi nói rằng tình bạn của họ không bao giờ có ý nghĩa lâu dài. Trong 8 ngày tiếp theo, Chimagashi trói buộc Gojin trong khi người sau cố gắng trốn thoát nhưng vô ích. Vào ngày thứ 8, Chimagashi nói với Gojin rằng đã đến lúc anh ta bắt đầu ăn thịt người bạn tù của mình. Chimagashi cắt thành công một lát từ chân của Gojin nhưng bị Miharu chặn lại khi cô ấy đi xuống sân ga. Miharu đánh gục Chimagashi bằng một chai rượu và sử dụng Samuza Pulashi của mình để cắt cổ anh ta trước khi giải thoát cho Gojin. Cảm ơn các bạn đã xem like và đăng ký kênh nha để theo dõi phần 2 nhé.